Monsieur le maire, messieurs les officiers généraux, mesdames, messieurs, nos chers invités, nos chers compatriotes et nos chers frères d'armes. Messieurs les officiers généraux, mesdames, messieurs, de votre présence à la cérémonie de la mémoire de Notre-Dame pour la liberté. Merci le colonel François-Xavier Petitot, commandant le groupement de recrutement de la Légion étrangère et la participation à un piquet d'honneur. Merci profondément, M. Sauvageau, chef de service communication, protocole, cérémonie officielle de la mairie, et Mme Aline Singer. Vous nous avez beaucoup aidé, comme tous les ans, à réaliser cette cérémonie. Merci M. Sébastien Etienne, délégué à la jeunesse et aux devoirs de mémoire. Merci le général Philippe de Malaisie, inspecteur général des armées. Merci le général Alfred Le Breton qui vient de Versailles et malgré sa santé ne lui permet pas d'aller loin. Merci le colonel Olivier Leroux du ministère de l'Intérieur. Merci M. Roger Hollande, président du CNC et les porte-drapeaux. Merci les parades de l'UNP, section de Versailles, de l'Essonne et du Val-de-Marne. Merci à l'Association générale des étudiants vietnamiens de Paris. Merci le service technique de la mairie qui a participé activement à la préparation de cette cérémonie. Merci à tous nos chers compatriotes, votre présence est tellement précieuse et nécessaire. Merci à tous les porte-drapeaux des associations, comme tous les ans, vous êtes toujours présents. Merci de votre courage et fidélité. À l'occasion du 60e anniversaire de la fin de la guerre de l'Indochine, nous sommes réunis ce matin pour exercer notre devoir de mémoire envers les combattants français et vietnamiens tombés au cours de cette guerre et évoquer quelques-unes des batailles les plus meurtrières de ce conflit. Les événements tragiques en Indochine commencent par 2 coups de force japonais. Lors au début de la Deuxième Guerre mondiale, le 22 septembre 1940, dans la région de Lanson, qui aboutit au massacre de près de 800 combattants franco-vietnamiens. L'autre vers la fin de cette même guerre, le 9 mars 1945, qui de Lanson à Saigon cause la perte de 2700 hommes, donc un officier général, et neutralise l'administration française. En octobre-novembre 1945, une période de compréhension mutuelle s'installe grâce à l'action du général Leclerc. Mais les atermoiements du gouvernement français vont décourager les Indochinois qui vont, à la manière des Japonais, tenter un coup de force à Hanoï. Le 19 décembre 1946, le Viet Minh attaque la garnison française de Hanoï, mais a échoué. Le gouvernement de Ho Chi Minh disparaît dans la nature. Il n'y a plus d'interlocuteurs politiques. Beaucoup s'accordent à dire qu'à partir de cette date commence véritablement la guerre d'Indochine. Il va être impossible de rappeler toutes les batailles qui auront lieu au cours des 8 années de guerre. Nous évoquerons seulement quelques principales. Le 7 octobre 1947 au matin, l'opération Léa est lancée en haute région sur la RC3 dans les environs de Phoc Can pour tenter de capturer les membres du gouvernement Viet Minh. Ceux-ci réussiront à s'échapper. En un mois, le corps expéditionnaire français perdra dans cette opération une centaine d'hommes. Ce sera là mon baptême du feu et la première fois que j'enterrerai quelques-uns de mes frères d'armes. En octobre 1950, la bataille de la RC4, le repli de la garnison de Cao Bang par RC4, suivi d'un rendez-vous mal coordonné
avec la colonne de secours donnera l'occasion aux troupes Viet Minh, massées désormais à la frontière de Chine, de nous attaquer sans relâche. En particulier dans la cuvette de Cô Sa, où 7 de nos bataillons adquéris, parachutistes, légionnaires et tabans marocains seront mis hors de combat. La bataille du Dai David au 30 mai 1951, déclenchée par le Viet Minh pour s'emparer de la récolte de riz. Les combattants feront 400 blessés, 93 disparus et 500 tués, donc le lieutenant Bernard Delatte de Tassigny, ainsi que 30 partisans du commando Vandenberg. La bataille du RC6 et la rivière Noire du 11 novembre 1951 au 30 janvier 1952. Beaucoup d'entre nous se souviennent encore de l'enfer de Hoa Binh, dans lequel le corps expéditionnaire perdra 760 hommes. Au cours de cette opération, le 20 novembre, le général Delatte, souffrant, viendra saluer son entourage avant de s'envoler pour Paris sans évoquer son mal. L'année 1954, avec la bataille de Dien Bien Phu, fermera le long chapitre de la guerre d'Indochine. 2 bataillons Para, celui du commandant Bijard et celui du commandant Prachignac, seront largués le 21 novembre 1953 pour occuper une plaine possédant un terrain d'aviation, mais entouré de collines qui se révéleront bientôt être de redoutables observatoires ennemis. L'opération avait pour but de barrer la route du Laos aux troupes du général Giap. La lutte entre les deux camps commence le 13 mars 1954 pour terminer le 7 mai après épuisement des munitions des combattants français. Face à nos 17 bataillons, le commandement Viet Minh disposera 33 bataillons. Les pertes françaises s'élèveront à 4 500 blessés, des 11 000 hommes faits prisonniers. Seulement 3 200, soit moins du tiers, retrouveront la liberté en septembre. Les autres n'auront pas survécu aux rigueurs de la captivité. Le général Delatte sera le premier à comprendre l'importance d'une armée vietnamienne pour pallier les moyens limités de la France et profiter d'effectifs connaissant parfaitement le terrain. Cette année, cette armée du Sud-Vietnam, créée en 1951, résistera jusqu'en 1975. On estime à 300 000 de nombre de ces soldats tombés sur le théâtre des opérations. Pendant les 8 années de guerre d'Indochine, le service historique de la défense dénombrait 36 382 tués, donc 10 270 Français, 12 019 légionnaires et soldats africains, 14 093 Vietnamiens, auxquels il faut ajouter 21 566 portés disparus et 72 150 blessés. Si 60 ans plus tard, ce bilan nous semble tragique, il n'est que justice de nous souvenir aujourd'hui de ceux qui ont donné leur vie pour la liberté. Je vais maintenant m'adresser en vietnamien à mes chers compatriotes pour me permettre d'évoquer le souvenir de ceux qui sont tombés pendant la deuxième période de ce conflit ayant pris fin le 30 avril 1975. Kính thưa quý ông bà, thưa các chiến hữu thân mến, năm nay là năm thứ 13 chúng ta gặp lại nhau nơi linh thiêng này để tưởng nhớ cầu nguyện cho các chiến hữu của chúng ta đã hy sinh cho tự do. Và năm nay cũng là năm kỷ niệm 60 năm chấm dứt chiến tranh của quân đội Pháp tại Đông Dương. Tôi xin được phép không nhắc lại những gì tôi vừa trình bày. Sau 39 năm chúng ta hồi tưởng lại nhiều việc đã xảy ra từ trước.
sau khi quân đội viễn chinh Pháp rời khỏi chiến trường Việt Nam đã để lại cho chúng ta một chiến trường từ Bắc xuống Nam, quân đội quốc gia của chúng ta đã lãnh trách nhiệm hoàn toàn. Chúng ta không thể nào quên được những trận ác liệt mở màn như trận ấp Bắc tháng Giêng năm 1963. Thời điểm này miền Nam của chúng ta còn khá bình yên. Sau cuộc giao tranh, quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã mất đi 63 chiến sĩ hy sinh, 109 bị thương, 3 cố vấn Mỹ chết và 6 trọng thương. Trận ấp Bắc đã xảy ra tại một làng nhỏ thuộc tỉnh Kế Tường, vùng 4 chiến thuật. Bác sĩ Hoàng Cơ Linh cũng đã có mặt trong trận này. Rồi đến trận Bình Giả vào năm 1965 với 60 binh sĩ thiệt mạng. Đến giai đoạn hóa Mỹ chiến tranh với trận Đồng Xoài ngày 9 tháng 6 năm 1965, hậu quả thiệt hại của lực lượng đồn trú là 5 quân nhân Mỹ chết, 3 lực lượng đặc biệt, 40 dân sự chiến đấu tử thương, 124 mất tích và khoảng 200 thân nhân gia đình binh sĩ đã bị Việt Cộng tàn sát. Và tiếp theo là những trận như A Sao, trận Pleiku, Dato, Khe Xanh, núi Đá Bia, hành quân sang Campuchia, Lam Sơn 719, mùa hè đỏ lửa 72 và những trận khốc liệt khác. Trong giai đoạn Việt Nam hóa chiến tranh như trận Sao Huỳnh, Phước Long, chiến dịch 275, cuộc rút lui của quân đoàn 2, cuộc rút lui của quân đoàn 1. Nhưng quan trọng và ác liệt nhất một vài trận điển hình mà chúng ta chắc chắn vẫn còn nhớ như cuộc phản công Tết vào Tân năm 1968. Theo báo cáo của Tổng tham mưu quân lực Việt Nam Cộng Hòa, tính đến ngày 31 tháng 3 năm 68, quân lực Việt Nam Cộng Hòa bị tử thương 4.954, bị thương 15.097 và mất tích 926. Mỹ và các lực lượng đồng minh tử thương 4.124, bị thương 19.285 và mất tích 604. Chưa kể đến hàng ngàn người dân Huế vô tội bị thảm sát một cách vô cùng dã man. Trận An Lộc, chính phủ Việt Nam Cộng Hòa tuyên bố có khoảng chừng tới 8.000 người đã bị chết hoặc bị thương. Trong số này có 1.000 thường dân. Sư đoàn bộ binh, sư đoàn 5 bộ binh đã bị thiệt hại khoảng 30% quân số. Mùa hè đỏ lửa 72, tổng kết ngày 31 tháng 3 72 đến ngày 30 tháng 9 72, một tướng Mỹ đã đưa ra một con số rất khiêm nhượng và khoảng chừng tới 30.000 binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa bị tử thương. Cuộc hành quân Hà Lào Lam Sơn 719, Việt Nam Cộng Hòa bị tổn thất 1.483 tử thương, 5.420 bị thương và 691 mất tích. Riêng về phía Mỹ 176 tử thương, 1.942 bị thương và 42 mất tích. Cuộc triệt thoái vùng 2 tỉnh lộ 7B là một hậu quả hết sức tai hại cho quân đoàn 2 của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, khoảng 60.000 quân, và khi về đến Tuy Hòa chỉ còn lại có 20.000. Nâng tiểu đoàn Biệt Động quân quân số vào khoảng 7.000, chỉ còn lại có 900 người. Quân đoàn 2 mất đi ít nhất là 75% khả năng tác chiến. Trận Xuân Lộc tháng 3 năm 1975, sư đoàn 18 bộ binh đã thiệt hại khoảng 30% quân số, và chỉ riêng chiến đoàn 52 bị thiệt hại đến 60% quân số. Thưa quý vị, trong gia đình của chúng ta, những người sống ở trong miền Nam tự do, hầu như không có một gia đình nào là không có người phục vụ trong quân đội, trong hàng ngũ, trong chính quyền, trong hàng ngũ địa phương quân, nghĩa quân, nhân dân tự vệ. Những việc vừa xảy ra mà tôi kể vừa ở trên là để chúng ta nhớ lại một phần nào những thảm khốc chiến tranh, những đau buồn khi chúng ta có người thân ra chiến trường và chết tại trận địa. Hàng năm chúng ta đến đây để cùng nhau cầu nguyện cho những người thân của chúng ta, cùng tất cả những người con thân yêu của Tổ quốc, và chúng ta cũng không quên các chiến sĩ vô danh, vì chúng ta còn mang nợ những người đã ra đi vì đất nước, vì tự do. Sau những lời cầu nguyện của hai vị đại diện tôn giáo, chúng ta sẽ cùng nhau hát thật lớn, hát thật to, hát thật hùng hồn bài quốc ca Việt Nam mà ban đại nhạc hòa tấu của Ukraine đã thực hiện. Chúng ta hát thật to, hát thật lớn và hát thật hùng hồn để nói lên rằng mẹ Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn đây. Và đồng thời cũng để nói với các chiến sĩ của chúng ta rằng chúng tôi vẫn còn nợ các anh. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Excusez-moi de cette longue allocution. Et nous commençons ensemble la cérémonie
en respect. Attention pour les couleurs. Présentez. Bam. Envoyez. Pour l'Association générale des étudiants vietnamiens de Paris, j'invite monsieur le président et madame Winham. Monsieur le colonel Mai Viet Kiet, ancienne force spéciale de l'armée du Sud-Vietnam. Pour la naïve du vin de Marne, j'invite Madame Monique Olivieri, vice-présidente de l'Association des anciens chinois du vin de Marne. Pour la mairie de Nogent-sur-Marne, j'invite M. Jean Martin, maire de Nogent-sur-Marne. Préfecture du Val-de-Marne, j'invite M. Michel Le sous-préfet du Val-de-Marne. Au nord. Présentez. Bam. Posez. Bam. Repos. Prière de bénédiction par les religieuses, catholiques et polices. Seigneur, en ce jour de commémoration de tous les fidèles défunts, nous sommes en communion avec toutes les personnes qui vont se recueillir dans les cimetières et honorer tant d'êtres chers sur un coin de terre, car nous avons besoin de signes visibles, tangibles. Seigneur, comme ton Fils qui a consenti à mourir dans la logique de sa mission, daigne
accepté l'offrande de leur vie et que leurs sacrifices et les valeurs auxquelles ils croyaient profondément continuent à inspirer ceux et celles qui leur survivent, c'est-à-dire nous tous. Ils ont servi les autres, servi leur pays, daigne les accueillir à la table de ton royaume, selon la promesse de ton Fils Jésus. Amen. Montez. Armes. Opposé. Armes. Repos. Sunday, la Eisengrun. Après, c'est l'offrande de paquet d'encens. J'invite monsieur le préfet, monsieur le maire. Tous les porte-drapeaux, je vous demande de rester sur place après monsieur le préfet et monsieur le maire va vous saluer.
Armes. Repos. Vous pouvez dessouder. Mon père, alors, c'est plus. Alors maintenant, vous suivez le. Ah non, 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 pas une cérémonie à Vincennes. Vous êtes comme ça. Non, à Vincennes, c'est pas la peine puisqu'il est en spectateur. C'est lui qui a récupéré le corps de la rocher de Nimbin.
Un deuxième pour l'autre stèle. Un deuxième pour l'autre stèle. Ici, là-bas. Où est l'autre stèle? Rồi ngồi đây. Lots. Il y en a un qui va derrière. Je vais derrière, parce que je vais aller derrière. Elles sont bien. Oui, mais là, j'arrive. Attends, je vais le mettre là. Je vais le mettre là parce que j'arrive mieux à le mettre. Oui, c'est ce que je te dis. Xin lỗi. Lỗi cho tôi cầm cái. Lúc đấy thì thiếu, bây giờ thì nhiều quá thôi, bây giờ cắm đầy đây thôi. Đi cắm hơi nữa, tụi em đi cắm vòng vòng ở đây. Cắm vòng ở đây có cô.
Dạ,